Tại sao Phùng Thiệu Phong lại thích Triệu Lệ Dĩnh? Không phải chỉ vì cô ấy dễ thương và xinh đẹp. Triệu Lệ Dĩnh đã chứng minh bằng hành động của mình rằng điều thực sự thu hút mọi người không phải là nụ cười giả tạo, mà là sự tự tin, là chính mình. Trong mưa, cô tập trung vào kịch bản và theo đuổi những chi tiết thực sự của nhân vật, thể hiện sự kiên trì như thép và tính bền bỉ tuyệt đối. Sự chân thực không chút nịnh nọt hay giả tạo này chính là lý do khiến Phùng Thiệu Phong đặc biệt yêu thích nó. Đột nhiên tôi hiểu vì sao Phùng Thiệu Phong vẫn luôn có cảm tình đặc biệt với Triệu Lệ Dĩnh. Lý do không phải vì khuôn mặt xinh đẹp và vẻ ngoài ngọt ngào của cô. Cũng không phải vì nụ cười của cô như ánh nắng ấm áp của mùa xuân. Đừng đánh giá thấp Triệu Lệ Dĩnh. Cô ấy có một sự kiên trì không thể diễn tả được, thực sự đáng ngưỡng mộ. Trên thế giới này, dễ thương, cười như trẻ con khi gặp ai đó và hoạt bát hơn bất kỳ ai. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh dùng hành động của mình để nói với bạn rằng điều thực sự thu hút mọi người không phải là nụ cười giả tạo, mà là sự tự tin, là chính mình. Tôi nhớ có lần chúng tôi đang quay cảnh ngoài trời mưa rất to, và hôm đó mọi người trong đoàn đều tụ tập dưới mái hiên và phàn nàn, sao mưa mãi không tạnh. Chỉ có cô ấy đang đứng trong bùn. Cầm một kịch bản rách nát trên tay, từng chút một rũ sạch những giọt nước trên quần áo như một cô mọt sách bị ám ảnh bởi nghiên cứu, đôi mắt tập trung đến mức trở nên cực kỳ nghiêm túc. Khi đạo diễn hô cắt, cô ấy vẫn đang suy nghĩ về một chi tiết của nhân vật, làm sao để khiến cảnh mưa rơi trở nên chân thực hơn. Bạn nói rằng cơn mưa sắp nhấn chìm cô ấy. Tính cách thật sự của diễn viên đã được bộc lộ trọn vẹn, không dựa vào những lời hoa mỹ đó, mà chỉ dựa vào sự thực sự là gì? Đó là sự bền bỉ trong vẻ ngoài của bạn. Đừng nghĩ rằng cô ấy chỉ có khuôn mặt ngây thơ và đóng vai trò như một chiếc bình nhỏ. Cô ấy cười duyên dáng hơn bất kỳ ai khác. Trong cuộc sống thực, cô ấy không thể có được bất kỳ cơ hội nào chỉ bằng cách nịnh hót hoặc nói vài lời nhẹ nhàng. Cô ấy biết chính xác những gì mình muốn và không bao giờ chạy theo bong bóng của danh tiếng và lợi nhuận giả tạo. Kiếm được một gia tài trong im lặng mới là điều có thật. Tinh thần khiêm tốn này thực sự thu hút sự chú ý của người khác. Bạn biết đấy, phong cách không chính thống của cô ấy không có nghĩa là cô ấy thích gây rắc rối, mà có nghĩa là cô ấy tập trung vào vai diễn. Mỗi lần cô ấy xuất hiện trên sân khấu, dường như cô ấy đang nói rằng, thì hôm nay tôi sẽ đóng vai này bằng cả mạng sống của mình. Hãy nhìn, đó là kiểu tập trung từ trong ra ngoài, như thể cả thế giới đã ngừng lại và chỉ còn lại trái tim đang đập. Cô ấy giống như một tấm gương, phản chiếu một loại sự bền bỉ hiếm thấy nhưng lại rất ấn tượng. Bạn nghĩ cô ấy chỉ là một diễn viên chấp nhận vai diễn thôi sao? Sai. Đằng sau những nỗ lực của cô ấy là sự bền bỉ như thép. Một số người nói rằng cô ấy có tính cách bướng bỉnh, nhưng ai mà không bướng bỉnh cơ chứ? Chính sự bướng bỉnh này đã giúp cô nổi bật giữa đám diễn viên khác, tinh thần kiên cường trong mưa gió. Bền bỉ đến cùng ngay cả trong giông bão. Hãy nhìn vào đôi mắt cô ấy, chúng giống như một con dao, xuyên qua sự hào nhoáng và quyến rũ, chỉ để lại sự kiên trì thuần khiết. Thái độ của cô ấy đối với cuộc sống cũng tương tự như vậy. Không có điều gì là nỗi lo mà cô ấy không thể buông bỏ, và không có điều gì mà cuộc sống giản đơn nhưng không bao giờ đầu hàng. Trong cuộc sống, cô đã học được cách không bị ảnh hưởng bởi sự phô trương của thế giới bên ngoài và sống mọi thứ như cô mơ ước. Tinh thần sống đích thực này không thể diễn tả bằng lời, mà được hình thành bằng máu, nước mắt và sự bền bỉ ngày này qua ngày khác, năm này qua năm khác. Phùng Thiệu Phong thích cô không chỉ vì vẻ đẹp hình thể mà còn vì anh ngưỡng mộ sự chân thật trong tâm hồn cô. Trong giới giải trí sôi động này, có quá nhiều chiêu trò màu mè và quá nhiều sự giả tạo. Nhưng sự chân thật không hề giả tạo và không khoan nhượng của Triệu Lệ Dĩnh lại khiến mọi người cảm thấy đặc biệt thoải mái. Cô ấy không hề phô trương hay làm quá, giống như một khối đá nặng. Điềm tĩnh và cứng rắn. Đây cũng là lý do vì sao Phùng Thiệu Phong thà đi cùng cô một đoạn đường dài hơn, không muốn bị sự phù phiếm của thế giới bên ngoài làm phiền. Bởi vì họ quyến rũ ấy là một sức mạnh có thể vượt qua mưa gió.
Loại sức mạnh này không thể thay thế được bằng bất kỳ bao bì hào nhoáng nào, giống như anh ấy thích cô ấy. Không phải vì sự dễ thương hay xinh đẹp của cô ấy, mà bởi vì anh ấy vô cùng bị thu hút bởi cách cô ấy là chính mình. Sẽ không khó nếu bạn hiểu rõ. Điều thực sự thu hút mọi người không phải là hào quang bên ngoài mà là sức mạnh và sự thật bên trong. Triệu Lệ Dĩnh không dựa vào thủ đoạn gian trá mà dựa vào chân lý khi mà cô đã đấu tranh bằng cả mạng sống, thuyết phục hơn bất kỳ loại thuốc nào và vững chắc hơn bất kỳ ô cửa sổ nào. Phùng Thiệu Phong thích cô, đó cũng là một loại công nhận lòng dũng cảm không bao giờ thỏa hiệp và dám là chính mình. Vào tháng 4 năm 2021, khi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong kết thúc cuộc hôn nhân kéo dài 3 năm của họ bằng câu nói những ngày dài, quá khứ tốt, toàn bộ mạng lưới đều nghĩ rằng kịch bản thực tế của bạn có biết cặp đôi đã kết thúc. Ai có thể ngờ rằng sự đảo ngược cốt truyện sau 4 năm lại có thể so sánh với tốc độ mà nó được bật lên. Các tay săn ảnh đã sử dụng một đoạn giới thiệu truyện tranh để tạo ra một cơn bão lãng mạn cũ. Nữ diễn viên hàng đầu siêu hạng, sự phủ nhận cứng rắn của Triệu Lệ Dĩnh về anh thật tàn nhẫn đã bùng nổ trên hot search, và Phùng Thiệu Phong đưa bạn gái mới của mình đi ăn tối với Lý Trí Đình. Dàn dựng một cuộc phản công thực tế còn kịch tính hơn cả phim truyền hình. Một cặp đôi biết số phận ngọt ngào cả trong và ngoài vở kịch, cuối cùng lại sống cuộc sống riêng của mình như thế nào. Năm 2016, trên phim Trường Nghệ Tây Du Ký, Vương quốc phụ nữ, Phùng Thiệu Phong khen Triệu Lệ Dĩnh độc lập, trong mắt tràn đầy sự dịu dàng không thể phá vỡ. Năm 2017. Trên phim Trường Nghệ Bạn có biết không, câu nói chú khiến fan chính phủ phát cuồng. Giấy chứng nhận kết hôn đột nhiên xuất hiện vào năm 2018. Và sự ra đời của con trai Tường Tường vào năm 2019 gần như đã đưa gia đình 3 người hoàn hảo trong vở kịch trực tiếp trở thành hiện thực. Nhưng sau khi kết hôn, câu nói tôi không biết tại sao cô ấy lại cưới tôi của Phùng Thiệu Phong trong phim giống như một cây kim nhẹ nhàng chọc thủng bong bóng truyện cổ tích. Cư dân mạng đào bới sự thật Triệu Lệ Dĩnh nhanh chóng quay trở lại công việc sau khi sinh bộ phim Gió Thổi Giữa Hè để lột xác. Trong khi Phùng Thiệu Phong đã dần giảm sản lượng kể từ Bạn có biết không? Cái mác người phụ nữ mạnh mẽ và người đàn ông yếu đuối đã gắn chặt vào họ. Một số cư dân mạng phàn nàn. Một người đang nỗ lực cho sự nghiệp của mình ở giai đoạn đang lên, và người kia dường như vẫn sống trong hào quang của chú Haigu. Thật kỳ lạ khi cuộc hôn, một số người thậm chí còn đào bới một bài phỏng vấn trong đó Phùng Thiệu Phong phàn nàn rằng cô ấy không dựa dẫm vào tôi. Và than thở rằng mong muốn được cần đến trong hôn nhân thực sự có thể làm mòn đi sự ngọt ngào và tầm thường của quá khứ thành những mảnh thủy tinh vỡ. 2. Tranh biếm họa của paparazzi đã kích hoạt ra showman. Triệu Lệ Dĩnh đã thu hút được bao nhiêu người hâm mộ từ đòn phản công tàn bạo của cô. Vào tháng 5 năm 2025, các tay săn ảnh đã sử dụng một bộ phim hoạt hình để xem trước mối tình mới của một nữ diễn viên hàng đầu, và cư dân mạng đã đào bới các chi tiết của bức ảnh đi kèm. Chỉ vào Triệu Lệ Dĩnh ở khắp mọi nơi. Video tiếp theo thậm chí còn gây sốc hơn, Triệu Đức Âm, một đạo diễn người Trung Quốc Miến Điện đã giành giải thưởng Kim Mã cho đạo diễn mới xuất sắc nhất. Đã sử dụng thẻ ra vào để ra vào khu nhà ở của mình là Tường Hương ra ngoài một mình. Khi phần bình luận bùng nổ và hỏi có thật không? Triệu Lệ Dĩnh đã trực tiếp ném một câu trả lời cứng rắn Bạn thật tàn nhẫn, khiến cư dân mạng phải thốt lên, chị Triệu thực sự rất ngầu khi chống lại mọi người. Sự việc không dừng lại ở lời phủ nhận. Có người đào bới ra rằng Triệu Đức Ân là đạo diễn từng đoạt giải thưởng tại các liên hoan phim quốc tế. Mặc dù ông tập trung vào chủ đề thực tế xã hội, nhưng ông không được biết đến nhiều ở đại lục. Điều này ngay lập tức gây ra những cuộc thảo luận về ngoại hình của họ không phù hợp và chị Triệu sắp lấy chồng. Một số người thậm chí còn đào bới lại những bức ảnh chụp hai người cùng làm việc trong Trái Tim của Kiều Yến, suy đoán rằng họ đã yêu nhau trong quá trình quay phim. Nhưng bất kể thế giới bên ngoài suy đoán thế nào, việc Triệu Lệ Dĩnh phủ nhận anh thật tàn nhẫn rất giống với phong cách xử lý mọi việc thường ngày của cô, thể hiện thái độ của cô.
3. Cuộc phản công trong mối quan hệ mới của Phùng Thiệu Phong có phải là sự chuyển đổi liền mạch hay cả hai đều đang làm tốt? Đúng lúc scandal của Triệu Lệ Dĩnh đang gây xôn xao dư luận, Phùng Thiệu Phong đã thao túng dư luận bằng một làn sóng hoạt động ma thuật. Tháng 6 năm 2025, anh bị chụp ảnh đang ăn tối với Lý Trí Đình cùng bạn gái mới. Trong video, bạn gái mới cao ráo, mặc một chiếc váy trắng đơn giản. Cô vẫy tay chào tạm biệt bạn bè của Phùng Thiệu Phong một cách tự nhiên, và vẻ ngoài hòa nhập hoàn toàn vào vòng tròn xã hội của cô khiến cư dân mạng phải há hốc mồm về tốc độ này. Xứng đáng là chú hai. Trên thực tế, ngay từ tháng 11 năm 2024, Phùng Thiệu Phong đã bị đồn hẹn hò với nam diễn viên Chu Lâm Gia, nhưng người phụ nữ này đã nhanh chóng phủ nhận. Danh tính của bạn gái mới này vẫn còn ảnh chụp được khi tham dự nhiều buổi tụ tập với bạn bè. Chẳng trách cư dân mạng đùa rằng Phùng Thiệu Phong đang lợi dụng mối quan hệ mới của mình để diễn giải tình cũ đã là chuyện của quá khứ sao? Thậm chí, có người còn so sánh áp lực của dư luận khi Triệu Lệ Dĩnh bị chất vấn và than thở, đây cũng là mối quan hệ mới, người đàn ông được khen là vượt qua nỗi đau tình cảm. Nhưng người phụ nữ lại bị hỏi tầm nhìn của cô ấy có đủ tốt không? Tiêu chuẩn kép này thực sự đáng kinh ngạc. 4. Đằng sau tiêu chuẩn kép của dư luận. Trò chơi hôn nhân thực sự trong ngành giải trí tàn khốc đến mức nào? Khi Triệu Lệ Dĩnh bị chỉ trích vì nghi ngờ kết hôn, mối quan hệ mới của Phùng Thiệu Phong đã nhận được ghệ phước lành. Làn sóng trái chiều của dư luận này đã vạch trần nghiêm trọng tiêu chuẩn kép về giới tính trong ngành giải trí. Một cư dân mạng chỉ trích gay gắt khi các ngôi gọi là vượt qua nỗi đau của tình yêu, nhưng khi các ngôi sao nữ yêu nhau, họ lại bị hỏi có phải họ có gu thẩm mỹ kém không? Tại sao vậy? Nhưng mâu thuẫn sâu sắc hơn có thể ẩn chứa trong cuộc đấu giữa sự nghiệp và gia đình. Triệu Lệ Dĩnh trở lại làm việc sau khi sinh con và chuyển mình thành một nữ diễn viên hàng đầu. Từ bán hạ trong Nghê Phong Phong nửa mùa hạ đã khiến cô hoàn toàn thoát khỏi cái mác nghề hoa lưu thông, và Phùng Thiệu Phong đã giảm bớt các tác phẩm. Anh xuất hiện nhiều hơn trong các chương trình tạp kỹ và các sự kiện xã hội. Khi hiện thực phụ nữ mạnh mẽ và đàn ông yếu đuối hiện ra trước mắt, dường như sự cân bằng trong hôn nhân sẽ bị phá vỡ là điều không thể tránh khỏi. Một số cư dân mạng đã tóm tắt sự thật đau lòng. Hôn nhân trong ngành giải trí luôn là một trò chơi sức mạnh ngang nhau. Khi một bên tuyệt vọng chạy về phía trước là vấn đề thời gian. 5. Khi người lớn chia tay nhau một cách đàng hoàng, không có người chiến thắng, chỉ có mỗi người đi theo con đường riêng của mình. Từ việc không nói lời nào khi ly hôn đến cùng nhau nuôi dạy con trai. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã chứng minh ý nghĩa của sự tôn trọng thông qua hành động của họ. Anh thật tàn nhẫn khi của Triệu Lệ Dĩnh là lời tuyên bố trực tiếp của một người phụ nữ mạnh mẽ. Và mối quan hệ mới của Phùng Thiệu Phong là một quá trình tự chữa lành nỗi đau tình cảm. Trong cuộc chiến giằng co này, được cư dân mạng gọi là vở kịch trả thù. Thực ra không có người chiến thắng thực sự, một số người thấy sự độc lập và lòng dũng cảm của Triệu Lệ Dĩnh, một số người than thở về sự thay đổi nhanh chóng của Phùng Thiệu Phong. Nhưng nhiều người hơn lại thấy sự tỉnh táo của người lớn khi đối mặt với các mối quan hệ, nếu bạn không còn yêu họ nữa, bạn nên chia tay. Đó là lời tạm biệt tôn trọng nhất đối với quá khứ. Hôn nhân trong ngành giải trí luôn giống như một kịch bản mở, được vô số con mắt theo dõi và diễn giải. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã chứng minh bằng địa vị của họ 4 năm sau đó rằng cuộc sống không phải là một bộ phim truyền hình, không có kịch bản về trai đẹp trai gái ngọc về cố định. Chỉ có những lựa chọn cá nhân luôn thay đổi. Khi một số người vẫn đang đấu tranh với ai thắng ai thua. Họ đã viết câu trả lời bằng hành động của mình, sự đàng hoàng thực sự là không tiêu thụ lẫn nhau, sống tốt và sống đẹp ngay cả khi họ đi theo con đường riêng của mình. Bộ phim ly hôn này còn hấp dẫn hơn cả phim truyền hình, giống một câu chuyện ngụ ngôn về sự trưởng thành của hai người trưởng thành dưới ánh đèn sân khấu hơn là một bộ phim trả thù. Khi Triệu Lệ Dĩnh đang lướt sóng trên con sóng sự nghiệp và Phùng Thiệu Phong đang mở ra một chương mới trong mối quan hệ của mình. Của hôn nhân không bao giờ là kết thúc, mà là điểm khởi đầu để mỗi người hướng đến một cuộc sống tuyệt vời.
Suy cho cùng, trong bộ phim thực tế này, có thể sống trọn vẹn vẻ đẹp của chính mình chính là sự trả thù khắc nghiệt nhất.